đang ngày càng khẳng định tốc độ phát triển và thể hiện là một đối thủ đáng gờm trong lĩnh vực siêu thanh. Tuy vậy, cuộc chơi không dừng lại đơn giản bằng việc cho ra đời nhiều mẫu vũ khí siêu thanh, mà giờ đây là nâng cấp khả năng hoạt động của chúng. Mới đây, Trung Quốc tiết lộ bí quyết nâng tầm sức mạnh vũ khí siêu thanh vượt mặt Mỹ. Đó là gì? Trở lại với cuộc chiến chưa rõ hồi kết Trung Quốc-Đài Loan. Người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan tiếp tục khẳng định sẽ không gây chiến với Trung Quốc, nhưng sẽ tự bảo vệ bằng mọi giá. Trong lúc đó, Liên minh AUKUS vẫn tiếp tục vấp phải bão chỉ trích từ cộng đồng quốc tế. Những thông tin đáng chú ý khác trên chính trường thế giới. Quân đội Myanmar không cho phép đặc phái viên ASEAN gặp bà Suu Kyi. Mỹ, EU, Israel sẽ ra đòn mạnh tay nếu Iran không quay lại thỏa thuận hạt nhân. EU đối mặt với khủng hoảng năng lượng, Nga bác bỏ cáo buộc dùng khí đốt gây sức ép. Nga sẵn sàng đàm phán với NATO bất chấp hiềm khích. Ở một diễn biến khác, Nga kêu gọi EU từ bỏ sứ mệnh triển khai quân sự tại Ukraine. Về tình hình chống chọi dịch bệnh của các nước trên thế giới, vaccine Sputnik Light của Nga chỉ tiêm một liều, hiệu quả 70% chống biến thể Delta. Trong lĩnh vực không gian, tên lửa của Blue Origin đưa người cao tuổi nhất bay vào không gian. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 15 tháng 10 ngay sau đây. Trên đường đua vũ khí siêu thanh, Mỹ, Nga, Trung đang là bộ ba siêu cường cạnh tranh quyết liệt. Trong đó, Trung Quốc đang ngày càng khẳng định tốc độ phát triển và thể hiện là một đối thủ đáng gờm trong lĩnh vực này. Tên lửa siêu thanh đầu tiên của Trung Quốc là DF-17 đã được trình làng trong cuộc duyệt binh tại Bắc Kinh vào tháng 10 năm 2019, kỷ niệm 70 năm Quốc khánh, có tầm bắn từ 1.800 đến 2.500 km. Thế nhưng giờ đây, cuộc chơi không dừng lại đơn giản bằng việc cho ra đời nhiều mẫu vũ khí siêu thanh, mà là nâng cấp khả năng hoạt động của nó. Tốc độ của vũ khí siêu thanh vốn được biết đến là nhanh hơn gấp 5 lần tốc độ âm thanh. Nhưng hãy thử tưởng tượng, nếu nó có thể nhanh hơn nữa và độ chính xác thì đạt tới con số hơn gấp 10 lần, thì mức độ hủy diệt sẽ đe dọa đối thủ đến cỡ nào. Và đó là những tính toán mà Trung Quốc đang ấp ủ với công nghệ trí tuệ nhân tạo AI. Nguồn tin từ South China Morning Post hôm qua 14 tháng 10 cho biết các nhà khoa học về tên lửa của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA đang đề xuất ứng dụng AI để chế tạo một phần mềm điều khiển hành trình bay của vũ khí siêu thanh nhằm cải thiện tốc độ và độ chính xác lên con số khủng. Những nhà nghiên cứu POA khẳng định độ chính xác có thể được cải thiện gấp 10 lần nếu đưa nó ra khỏi bàn tay con người và giao cho một cỗ máy. Các tên lửa thông thường được trang bị phần mềm định vị được cài đặt ngay tại nhà máy, nhưng nếu phần mềm được AI viết ra với một thuật toán khác cho từng loại vũ khí, nó có thể giải quyết được những thách thức trong việc điều khiển đường bay với tốc độ gấp 5 lần tốc độ âm thanh hoặc hơn nữa. Một vũ khí siêu thanh có thể đánh trúng mục tiêu sau khi bay một chặng dài hàng trăm hay hàng nghìn km hay không, phụ thuộc vào mức độ định vị chính xác cùng với những thao tác phức tạp trong hành trình bay. Thêm vào đó, một thách thức của vũ khí siêu thanh đó là khi bay với vận tốc vượt âm, các bộ phận của máy bay có thể nóng hơn bề mặt mặt trời, phá vỡ các phân tử không khí thành các ion tích điện, tạo thành lớp phủ plasma. Điều này làm giảm tín hiệu radar, khiến cho nó khó bị phát hiện, thế nhưng cũng có thể khiến cho nó mất kết nối với trung tâm điều khiển, không thể nhận tín hiệu GPS hoặc sử dụng các tham chiếu khác, chẳng hạn như từ trường trái đất, để nhận hướng dẫn định vị bay. Những khó khăn này bất chấp phần mềm điều khiển truyền thống có cao cấp ra sao và những thử nghiệm có được thực hiện kỹ đến mức nào cũng chẳng thể giải quyết được. Nhưng câu chuyện sẽ khác nếu những thuật toán điều khiển từ AI xuất hiện. Nghiên cứu của POA cho thấy một hệ thống dựa trên AI có thể giữ cho vũ khí siêu thanh hoạt động tốt với độ chính xác khoảng 10 mét. AI có thể được vận dụng ngay sau khi tên lửa được phóng đi và trước khi vũ khí đạt tốc độ siêu tốc để xác định vị trí dựa vào hệ thống định vị GPS và hệ thống định vị bắt đẩu. Đường bay và liên lạc trong suốt chuyến bay siêu thanh sẽ được kiểm soát thông qua AI. Hiện tại, việc ứng dụng AI vào cuộc đua khí tài quân sự vẫn đang trong giai đoạn sơ khai và tất nhiên bộ ba Mỹ, Nga, Trung vẫn đang là những ông lớn dẫn đầu. Mỹ có phần chậm chân hơn trong cuộc đua siêu thanh nhưng vẫn đang tích cực phát triển những tiến bộ vượt bậc về mặt công nghệ để kiềm hãm sức mạnh ngày càng tăng của cả Trung Quốc và Nga. Mặc dù Trung Quốc ngày càng chứng tỏ sức mạnh trong cuộc chạy đua quân sự với các siêu cường trên thế giới, cùng với đó là liên tục gửi thông điệp cảnh cáo quyết liệt đến những khu vực mà Trung Quốc đã tuyên bố chủ quyền, từ Biển Đông cho đến hòn đảo Đài Loan. Thế nhưng, phía hòn đảo cũng không hề thể hiện sự chùng chân trước Trung Quốc.
sau khi lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn tuyên bố sẽ không cúi đầu trước đại lục. Vào hôm thứ Năm 14 tháng 10, người đứng đầu cơ quan phòng vệ hòn đảo ông Khâu Quốc Chính tiếp tục khẳng định hòn đảo sẽ không gây chiến với Trung Quốc nhưng sẽ tự bảo vệ mình bằng mọi giá. Nguyên văn lời tuyên bố đanh thép mới nhất của ông Khâu như sau. Điều rõ ràng nhất là Đài Loan tuyệt đối sẽ không bắt đầu hoặc gây chiến. Nhưng nếu có đối thủ khai chiến, chúng tôi sẽ sẵn sàng đối diện. Từ trước đến nay, Đài Loan đã nhiều lần cho biết họ sẽ tự vệ nếu bị tấn công, nhưng họ sẽ không tiến lên một cách hấp tấp và muốn duy trì hiện trạng với Trung Quốc. Vào tuần trước, ông Khâu đã đưa ra nhận định rằng căng thẳng quân sự giữa Trung Quốc với Đài Loan đang ở mức tồi tệ nhất trong hơn 40 năm. Đồng thời, ông cho rằng Trung Quốc có khả năng sẽ tiến hành một cuộc xâm lược toàn diện vào năm 2025. Ông Khâu đã đưa ra dự đoán này sau khi Trung Quốc tổ chức các cuộc không kích 4 ngày liên tiếp vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan, bắt đầu từ ngày 1 tháng 10, một chiến lược mà Đài Bắc coi là sự tăng cường quấy rối quân sự của Bắc Kinh. Theo báo cáo, giang phi đội Trung Quốc chỉ diễu hành lượn vòng trên vùng trời hòn đảo, không có động thái nào leo thang quân sự ở cả hai bên. Các máy bay Trung Quốc tập trung hoạt động ở góc Tây Nam của vùng ADIZ Đài Loan. Cơ quan phòng vệ Đài Loan cũng đưa ra lời cảnh báo Trung Quốc về các biện pháp đáp trả mạnh mẽ nếu lực lượng của họ đến quá gần hòn đảo. Ông Khâu nói, mục đích của việc điều động phi đội kỷ lục áp đảo vào vùng ADIZ Đài Loan, một mặt là gây áp lực với hòn đảo, mặt khác quân đội Trung Quốc muốn nói với thế giới rằng họ có khả năng xua đuổi và cản trở các lực lượng quân sự nước ngoài can dự vào vấn đề Đài Loan. Reuters cho biết trước đó vào hôm thứ Tư 13 tháng 10, Trung Quốc gọi các hoạt động quân sự của họ là một động thái chính đáng để bảo vệ hòa bình và ổn định, đồng thời đổ lỗi cho sự thông đồng của Đài Loan với các lực lượng nước ngoài là nguyên nhân gây ra căng thẳng. Thông điệp của Trung Quốc ngầm ám chỉ người bạn lớn Hoa Kỳ của Đài Loan, quốc gia đã hậu thuẫn hết mực cho hòn đảo thời gian gần đây. Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington vào thứ Tư 12 tháng 10 cũng đã khiếu nại với chính phủ Mỹ về cuộc gặp giữa đại diện Đài Loan tại Mỹ và các nhà ngoại giao cấp cao của nước này. Cùng với đó, Đại sứ quán Trung Quốc cũng lên án chuyến thăm của chỉ huy quân đội Đài Loan từ Diễn Phát tới Mỹ. Mỹ không nên ảo tưởng về việc vừa có thể hàn gắn hợp tác với Trung Quốc, trong khi cố ý thách thức ranh giới đỏ của Trung Quốc về vấn đề Đài Loan. Đại sứ quán Trung Quốc ra thông báo. Trước đó, hãng thông tấn UDN đưa tin, một phái đoàn do Tư lệnh quân đội Đài Loan từ Diễn Phát dẫn đầu đang đến Hoa Kỳ để tham gia vào các cuộc trao đổi quân sự cấp cao. Phái đoàn gồm 1 đại tướng, 2 trung tướng và 2 đại tá giữ các chức vụ về tình báo, huấn luyện và các phòng ban khác trong quân đội Đài Loan. Chuyến đi được khởi hành vào thứ Bảy 9 tháng 10 với mục tiêu là các quan chức quân sự Đài Loan sẽ tham dự hội nghị và triển lãm thường niên năm 2021 của Hiệp hội Quân đội Hoa Kỳ AUSA tại Washington DC. Phát biểu vào hồi đầu tuần, ông Khâu Quốc Chính cho biết phái đoàn quân đội Đài Loan đang đến Hoa Kỳ trong một chuyến đi công khai là một phần của các hoạt động trao đổi thường xuyên hàng năm. Hãng thông tấn Trung ương chính thức của Đài Loan khẳng định. Tiếp nối những chỉ trích của Trung Quốc dành cho Hiệp ước An ninh AUKUS giữa Hoa Kỳ, Anh và Úc, Đại sứ Trung Quốc phụ trách các vấn đề giải trừ quân bị và vũ khí Li Shang tiếp tục khẳng định vào hôm 13 tháng 10 rằng việc thành lập liên minh này lẫn thỏa thuận tàu ngầm hạt nhân mà Úc đạt được với công nghệ từ Mỹ và Anh là một tiền đề tạo ra những nguy hại hạt nhân, tạo thành một thách thức nghiêm trọng đối với tinh thần của Hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân NPT. Ông Lee nói với các nhà báo từ Hiệp hội Phóng viên Liên Hiệp Quốc rằng AUKUS là một minh chứng cho việc nói một đằng làm một nẻo của Hoa Kỳ, Anh và Úc. Nói tóm lại, AUKUS giống như một ngọn lửa, những lời hứa và hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân thì giống như một tờ giấy. Bạn chỉ không thể che ngọn lửa bằng tờ giấy mà là đốt cháy nó. Ông Lee khẳng định. Ông Lee nói thêm rằng Hoa Kỳ và Anh sẽ giúp Úc, một quốc gia không có vũ khí hạt nhân, giờ đây có được tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân, các vật liệu hạt nhân nhạy cảm, bao gồm hàng tấn uranium cấp vũ khí và các công nghệ liên quan khác. Sự hợp tác như vậy chưa từng xảy ra trong lịch sử hiệp ước NPT. Đặc phái viên Trung Quốc cũng chỉ ra rằng sự hợp tác như vậy sẽ dẫn đến một loạt các tác động tới các khu vực không có vũ khí hạt nhân ở Nam Thái Bình Dương và Đông Nam Á, thúc đẩy chạy đua vũ trang trong khu vực, phá hoại sự thống nhất và hợp tác trong khu vực và do đó gây xáo trộn hòa bình và ổn định khu vực. Không chỉ có Trung Quốc, Indonesia và Malaysia cảnh báo rằng nó có thể dẫn đến một cuộc chạy đua vũ trang giữa các nước trong khu vực. Bộ trưởng Quốc phòng Malaysia Hishamuddin Hussein nói với Quốc hội vào hôm thứ Ba 12 tháng 10 rằng một cuộc họp với những người đồng cấp của ông từ các nước ASEAN dự kiến vào tháng tới sẽ tạo cơ hội cho khối thống nhất về một phản ứng chung với Liên minh AUKUS. Ông Hussein nói, mục tiêu của chúng tôi như mọi khi là đảm bảo sự ổn định của khu vực, bất kể là cuộc đấu đá quyền lực của Mỹ hay Trung Quốc. Bộ trưởng Ngoại giao Indonesia Retno Marsudi cho biết vào cuối tháng 9 rằng nước này không muốn một cuộc chạy đua vũ trang leo thang và khẳng định tranh chấp quyền lực trong khu vực sẽ đe dọa an ninh và ổn định.
Trong khi đó, phía Philippines lại công khai lên tiếng ủng hộ. Trong một tuyên bố ngày 6 tháng 10, Bộ Ngoại giao nước này cho biết quyền Thứ trưởng quan hệ song phương và các vấn đề ASEAN Teresa Lazaro lặp lại tuyên bố trước đó của Bộ trưởng Teodoro Locsin Jr. rằng Philippines nhận thấy giá trị của việc tăng cường khả năng lẫn sức mạnh của các nước láng giềng thông qua AUKUS. Hôm 13 tháng 10, người phát ngôn của chính quyền quân sự Myanmar Jo Min-tun cho biết sẽ rộng cửa đón đặc phái viên của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đến thăm nước này, nhưng sẽ không cho phép ông gặp cựu lãnh đạo Aung San Suu Kyi vì bà đang bị giam giữ và chờ luận tội. Ông Tun nói thêm việc Liên Hợp Quốc chậm trễ phê duyệt đề cử đại sứ của chính quyền quân sự là mang động cơ chính trị và yêu cầu Liên Hợp Quốc, các quốc gia và tổ chức khác tránh áp đặt các tiêu chuẩn kép khi giải quyết những vấn đề quốc tế. Động thái này được đưa ra trong bối cảnh chính quyền quân sự Myanmar đang đối mặt với áp lực quốc tế trong việc thực hiện kế hoạch hòa bình gồm 5 điểm mà Thống tướng Min Aung Hlaing đã cam kết vào tháng 4 với ASEAN. Phát ngôn viên cũng khẳng định hệ thống tư pháp của Myanmar đảm bảo tính công bằng và độc lập, sẽ xử lý trường hợp của bà Suu Kyi một cách phù hợp. Ông cho biết thêm chánh án là người đã được chính phủ dân sự bổ nhiệm. Tuần trước, ông Erywan Yusof, đặc phái viên của ASEAN về Myanmar cho rằng việc chính quyền quân sự của nước này không thực thi kế hoạch của khối, thể hiện rõ ràng thái độ chống đối. Các quốc gia thành viên khác đang thảo luận về quyết định cấm cửa ông Min Aung Hlaing khỏi hội nghị thượng đỉnh diễn ra vào cuối tháng này. Hồi đầu tuần, đặc phái viên Erywan cho biết ông đang tham vấn với các đảng phái khác ở Myanmar, không đứng về phe nào hay lập trường chính trị nào và mong có thể sớm thực hiện chuyến thăm đến đất nước này. Kể từ ngày quân đội tiến hành cuộc đảo chính vào hôm 1 tháng 2, Myanmar đã rơi vào tình trạng tê liệt về chính trị và kinh tế. Làn sóng giận dữ và phản đối trong nhân dân vẫn chưa hạ nhiệt. Nhiều lực lượng dân quân đã được thành lập nhằm chống lại quân đội hùng mạnh. Hôm 13 tháng 10, các quan chức Israel và EU đã bày tỏ quan điểm cứng rắn đối với Iran, trong khi Mỹ đang xem xét mọi biện pháp trừng phạt, có thể bao gồm cả quân sự, nếu Tehran không khôi phục kế hoạch hành động toàn diện chung, hay còn gọi là thỏa thuận hạt nhân năm 2015 JCPOA. Được biết, cho đến nay, Tổng thống Iran Ebrahim Raisi vẫn từ chối nối lại các cuộc đàm phán gián tiếp với Hoa Kỳ tại Vienna để cùng trở lại tuân thủ thỏa thuận. Tehran đã ra điều kiện sẽ hạn chế chương trình hạt nhân trừ khi nước này được dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt kinh tế. Trong cuộc họp báo chung với Ngoại trưởng Israel Yair Lapid và Ngoại trưởng Tiểu vương quốc Sheikh Abdullah bin Zayed, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken phát biểu Mỹ sẽ xem xét mọi phương án để đối phó với thách thức mà Iran đặt ra. Trước đó, đặc phái viên của Mỹ về Iran Rob Morley cho biết Washington sẵn sàng xem xét tất cả lựa chọn nếu Iran thực sự chọn con đường không quay trở lại thỏa thuận năm 2015. Cụm từ tất cả lựa chọn có thể ngầm hiểu, bao gồm cả khả năng trừng phạt bằng quân sự từ xa. Ông Morley sẽ đến thăm các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Qatar và Ả Rập Xê Út từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 10 tới để cùng các đồng minh vùng vịnh lên kế hoạch giải quyết chương trình hạt nhân của Iran. Ngoại trưởng Israel Lapid cũng thể hiện thái độ cứng rắn nếu Iran không nhận thấy nỗ lực nghiêm túc của thế giới trong việc ngăn chặn chương trình hạt nhân của họ và tiếp tục chạy đua tạo ra vũ khí hạt nhân, thì Israel có quyền hành động vào bất kỳ thời điểm nào theo bất kỳ cách nào. Được biết trước đây, Israel đã từng ném bom các địa điểm hạt nhân ở Iraq và Syria. Trong khi đó, điều phối viên Liên minh châu Âu về Iran, Andres Mora, cùng các nhà ngoại giao từ Anh, Pháp và Đức đã có chuyến thăm Iran vào hôm 14 tháng 10. Một nhà ngoại giao đã ám chỉ Iran đang tăng tốc làm giàu uranium để đạt độ tinh khiết phân hạch cao hơn, hướng đến sản xuất bom hạt nhân và nhấn mạnh tình hình đang vô cùng tồi tệ. Iran đã đạt được thỏa thuận hạt nhân vào năm 2015 với Anh, Trung Quốc, Pháp, Đức, Nga và Mỹ. Tuy nhiên, vào năm 2018, cựu Tổng thống Donald Trump đã đơn phương rút Washington ra khỏi thỏa thuận và áp đặt hàng loạt đòn trừng phạt kinh tế khắc nghiệt lên Tehran. Từ đó đến nay, Iran được cho là đã nâng cao khả năng sản xuất uranium được làm giàu và tiềm cận đến vũ khí hạt nhân. Vòng đàm phán Vienna gần nhất diễn ra vào tháng 6. Cho đến nay, Iran vẫn chưa ấn định một ngày trở lại bàn đàm phán. Tehran liên tục phủ nhận tham vọng sở hữu vũ khí hạt nhân. Hôm 13 tháng 10, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết nước này không sử dụng khí đốt làm vũ khí gây sức ép lên Liên minh châu Âu EU và cam kết sẵn sàng giúp khối này giảm bớt tình trạng khủng hoảng năng lượng trong bối cảnh giá cả nhiên liệu đang tăng vọt. Sau đại dịch, các nền kinh tế bắt đầu phục hồi, nhu cầu năng lượng tăng lên đột biến khiến giá dầu, khí đốt và than đá tăng vọt, tình trạng lạm phát xảy ra. Đáng quan ngại là những nỗ lực chống lại sự nóng lên toàn cầu từ việc cắt giảm sử dụng nhiên liệu hóa thạch đang bị giảm thiểu. Các chính trị gia châu Âu đã đổ lỗi cho Moscow vì đã không bơm đủ lượng khí đốt. Nga vốn là quốc gia cung cấp 1/3 nguồn năng lượng cho khu vực. Tại hội nghị năng lượng ở Moscow, ông Putin đã nói rằng thị trường khí đốt không cân bằng và khó lường, nhất là ở châu Âu. Nga vẫn đang đáp ứng các nghĩa vụ theo hợp đồng với EU, tuy nhiên sẽ sẵn sàng tăng cường nguồn cung nếu được yêu cầu. Ông chủ điện Kremlin bác bỏ những cáo buộc Nga đang sử dụng năng lượng như một vũ khí đắc lực. Đây chỉ là lời nói nhảm có động cơ chính trị, không có cơ sở nào, ông nói.
Trong khi đó, một quan chức của Ủy ban châu Âu nói với Reuters rằng Liên minh châu Âu không yêu cầu Nga tăng nguồn cung khí đốt cho khối. Moscow và châu Âu đang vướng vào tranh chấp về một đường ống mới, Nord Stream 2, cung cấp khí đốt của Nga cho Đức. Đường ống đã hoàn thành nhưng vẫn đang chờ phê duyệt để bắt đầu hoạt động. Hoa Kỳ và một số quốc gia châu Âu lo ngại rằng đường ống này sẽ là con dao hai lưỡi khiến châu Âu phụ thuộc nhiều hơn vào Nga. Hôm 13 tháng 10, Ủy ban châu Âu đã đưa ra các giải pháp mà 27 quốc gia thành viên sẽ thực hiện để chống lại cuộc khủng hoảng năng lượng, bao gồm cả việc các nước tự nguyện cùng mua khí đốt. Các bộ trưởng từ các nước EU sẽ tổ chức một cuộc họp bất thường vào ngày 20 tháng 6 để thảo luận về tình trạng giá nhiên liệu tăng đột biến. Cơ quan năng lượng quốc tế IEA có trụ sở tại Paris cho biết thế giới phải đầu tư 4.000 tỷ đô la Mỹ vào năng lượng sạch và cơ sở hạ tầng, tức gấp 3 mức đầu tư hiện tại, để đạt được mức phát thải ròng bằng không và hạn chế sự nóng lên toàn cầu ở mức 1,5 độ C vào năm 2050. Đây là mục tiêu của Hiệp định Khí hậu Paris 2015. Tổ chức này cho biết hiện thế giới vẫn chưa đầu tư đủ để đáp ứng nhu cầu năng lượng trong tương lai. Trong một thông tin đáng chú ý khác, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova tuyên bố rằng kế hoạch của EU trong việc triển khai một sứ mệnh huấn luyện quân sự ở Ukraine sẽ góp phần làm leo thang xung đột Donbass. Nga kêu gọi từ bỏ bước đi thiếu suy nghĩ này. Kế hoạch triển khai sứ mệnh huấn luyện quân sự của EU tại Ukraine gây ra mối quan ngại ngày càng tăng. Sáng kiến này mâu thuẫn trực tiếp với các thỏa thuận Minsk, sẽ góp phần vào việc quân sự hóa Ukraine cũng như leo thang xung đột Donbass. Nó cũng sẽ khuyến khích chính quyền Kiev phá hoại thêm các thỏa thuận Minsk, nhà ngoại giao Nga lưu ý. Và về vấn đề này, chúng tôi kêu gọi từ bỏ. Nói một cách nhẹ nhàng, đây là bước đi hấp tấp. Hội nghị thượng đỉnh EU-Ukraine diễn ra vào ngày 12 tháng 10 tại Kiev. Sau sự kiện này, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel đề cập rằng các nhà lãnh đạo EU và Ukraine đang xem xét khả năng thành lập phái đoàn huấn luyện quân sự của EU, cũng như sự tham gia nhiều hơn của quân nhân Ukraine trong các phái bộ nước ngoài của EU. Tổng thống Nga Vladimir Putin đã gửi đi thông điệp nước này luôn sẵn sàng đàm phán trực tiếp với Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO. Ông cũng nhấn mạnh Nga không có nghĩa vụ gửi báo cáo cho bất kỳ bên nào về các cuộc tập trận quân sự trên lãnh thổ của mình trước yêu cầu của Liên minh Mỹ và châu Âu. Đúng là gần đây, Nga đã tổ chức cuộc tập trận quân sự chiến lược Zaybat 2021. Đó là cuộc tập trận quân sự quy mô lớn. Chúng tôi tổ chức các cuộc tập trận trên lãnh thổ của mình. Điều này chẳng có gì lạ lẫm và Moscow không có nghĩa vụ phải nộp báo cáo về vấn đề này cho bất kỳ bên nào khác, ông nhấn mạnh. Được biết, các cuộc tập trận chiến lược chung Zaybat 2021 đã diễn ra trong năm nay tại 9 bãi tập ở Nga và 5 bãi tập ở Belarus từ ngày 10 tháng 9 đến ngày 16 tháng 9. Theo các báo cáo trước đó, cuộc tập trận chiến lược Zaybat 2021 quy tụ khoảng 200.000 quân, hơn 80 máy bay và trực thăng cùng 760 hạng mục khí tài chiến đấu, gồm hơn 290 xe tăng, hơn 240 khẩu pháo, nhiều bệ phóng tên lửa và súng cối cũng như 15 tàu chiến. Gần 13.000 quân, hơn 30 máy bay và trực thăng cùng với 350 phương tiện chiến đấu đã tham gia vào cuộc diễn tập chiến lược trên lãnh thổ Belarus. Tổng thống Nga cũng nhắc đến việc lực lượng quân đội NATO thường xuyên tổ chức các cuộc diễn tập chiến đấu không phải trên lãnh thổ của họ, ngay cả ở khu vực gần biên giới với các bang của Nga. Ông nói thêm, trên thực tế, phương Tây đã vi phạm tất cả thỏa thuận đã đạt được trước đó, bao gồm cả các biện pháp về lòng tin ở châu Âu. NATO đã mở rộng phạm vi hoạt động sang phía đông và tôi đã nhiều lần chỉ ra thực tế này. Ông Putin cũng nhắc đến việc Hoa Kỳ rút khỏi các hiệp ước chống tên lửa đạn đạo APM, bầu trời mở và các lực lượng hạt nhân tầm trung INF trước đó. Liên quan đến mối quan hệ Nga-Mỹ, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết một số vấn đề trong quan hệ hai quốc gia đã đạt được tiến bộ sau chuyến thăm của Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Victoria Nuland tới Moscow vào hôm thứ Tư 13 tháng 10, đồng thời cho biết thêm rằng một danh sách các vấn đề trong quan hệ song phương cần giải quyết sớm nhất đã được đề cập. Tôi không thể tiết lộ mọi thứ, dù sao thì đó cũng là những cuộc nói chuyện cấp cao. Điều duy nhất tôi có thể nói có lẽ rằng đã có một số tiến bộ trong một số vấn đề. Không phải là giải quyết triệt để những bất đồng, không phải là loại bỏ mâu thuẫn, nhưng đã có tín hiệu về sự tiến bộ trong quan hệ song phương. Người phát ngôn Nga nói thêm rằng điều quan trọng nhất là Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ đã gửi một danh sách khá dài các vấn đề cần thiết mà Moscow đã vạch ra cho Washington để giải quyết nhanh chóng. Cũng trong chuyến thăm tới Nga, Thứ trưởng Nuland đã gặp Phó Chánh Văn phòng Tổng thống Nga Dmitry Kozak. Bà mô tả các cuộc đàm phán là hiệu quả. Cùng ngày, bà đã gặp trợ lý Tổng thống Nga về các vấn đề quốc tế Yuri Ushakov. Trước đó, vào hôm thứ Ba 12 tháng 10, bà Nuland đã có cuộc hội đàm với Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov. Thứ trưởng Quốc phòng Nga Alexander Fomin cũng tham gia cuộc hội đàm.
Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng cho biết ông nhận thấy tiềm năng hợp tác với Hoa Kỳ trong một loạt các vấn đề từ kiểm soát vũ khí đến năng lượng. Ông bày tỏ hy vọng mối quan hệ Nga-Mỹ sẽ dần được cải thiện. Cụ thể, tại một hội nghị năng lượng, ông Putin hầu như không đề cập đến những tranh chấp khiến quan hệ Mỹ-Nga xuống mức thấp ở thời hậu chiến tranh lạnh. Thay vào đó, ông chọn tập trung vào tiềm năng hàn gắn các rạn nứt vượt qua rào cản giữa đôi bên. Ông cho biết Moscow đã sẵn sàng cho các cuộc đàm phán mang tính xây dựng với Washington về kiểm soát vũ khí và các lĩnh vực mà hai bên cùng có lợi, như chống lực lượng cực đoan và tội phạm rửa tiền, ổn định thị trường năng lượng. Nhà lãnh đạo Nga cũng tiết lộ quan hệ của ông với Tổng thống Mỹ Joe Biden và Nhà Trắng là ổn định và mang tính xây dựng. Tuần này, ông Biden đã cử trợ lý Ngoại trưởng Victoria Nuland, chuyên gia hàng đầu về Nga tới Moscow để đàm phán về quy mô và chức năng của đại sứ quán hai nước, câu chuyện khủng hoảng ngoại giao thổi bùng căng thẳng Mỹ-Nga trong thời gian gần đây. Hôm 13 tháng 10, bà Nuland cho biết bà đã có các cuộc đàm phán hiệu quả với các quan chức Điện Kremlin. Hoa Kỳ cam kết có một mối quan hệ ổn định đáng mong đợi với Nga. Trước đó, quan hệ Mỹ-Nga đã rơi vào mâu thuẫn chất chồng do hàng loạt vấn đề, bao gồm các cuộc tấn công mạng từ Nga nhằm vào các doanh nghiệp Mỹ và việc chính quyền ông Putin bắt giam lãnh đạo phe đối lập Alexei Navalny. Quỹ đầu tư trực tiếp Nga RDIF, cơ quan chịu trách nhiệm quảng bá vaccine Sputnik V, hôm 13 tháng 10 cho biết phiên bản Sputnik Light chỉ cần tiêm một liều của họ có hiệu quả đến 70% ngăn ngừa biến chủng Delta trong vòng 3 tháng sau khi tiêm. Nhà phát triển Sputnik cũng đã công bố dữ liệu thử nghiệm vaccine Sputnik Light để giới khoa học kiểm tra đánh giá. Thông tin về Sputnik Light được công bố giữa lúc Nga bước vào cuộc chiến ác liệt với đợt bùng phát dịch mới và nhiều người dân vẫn còn từ chối tiêm chủng. Bản thân nhà phát triển vaccine Sputnik lại vấp phải cuộc cạnh tranh gay gắt với các công ty dược phẩm phương Tây như Pfizer, Moderna và AstraZeneca. Hiện nhiều nước trên thế giới đã triển khai hoặc cân nhắc tiêm liều vaccine thứ 3 bổ sung của Moderna hay Pfizer cho người dân, đặc biệt là người cao tuổi hay đối tượng suy yếu miễn dịch. Tuy nhiên, giới khoa học vẫn tranh cãi về mức độ cần thiết của kế hoạch này. Cơ quan RDIF của Nga cũng nhìn thấy cơ hội mới. Họ đề xuất dùng vaccine Sputnik Light như liều bổ sung sau khi một cá nhân đã tiêm 2 liều của hãng dược khác. RDIF nhấn mạnh, Sputnik Light dù chỉ tiêm một liều nhưng đạt hiệu quả gần bằng với vaccine Sputnik V trong việc chống lại biến chủng Delta. Vaccine Sputnik V được dùng chủ yếu ở Nga và đã thông qua phê duyệt ở hơn 70 quốc gia trên thế giới. Hiện vaccine đang được đánh giá bởi Tổ chức Y tế Thế giới WHO và Cơ quan Dược phẩm châu Âu EMA. Hãy kết thúc bản tin hôm nay bằng một thông tin thú vị về lĩnh vực không gian. Tàu tên lửa tự hành của Blue Origin đã phóng thành công vào ngày 13 tháng 10, đưa William Shatner, nam diễn viên nổi tiếng và loạt phim Star Trek, trở thành người cao tuổi nhất từng đi vào không gian. Hành trình này kéo dài 11 phút. Diễn viên Shatner và 3 thành viên phi hành đoàn cất cánh trên tàu tên lửa New Shepard màu trắng cao khoảng 18 mét. Chuyến bay khởi hành từ bệ phóng của công ty hàng không vũ trụ Blue Origin ở ngoại ô thị trấn Van Horn, miền Tây bang Texas. Blue Origin cho biết 4 thành viên phi hành đoàn đã trải nghiệm hơn 3 phút đến rìa vũ trụ, ở tình trạng không trọng lực, chạm đến đường ranh giới được cộng đồng quốc tế gọi là đường Kármán, cách trái đất khoảng 100 km. Shatner, người bước qua tuổi 90 vào tháng 3, đã rơi nước mắt cảm động sau khi hoàn thành chuyến đi lịch sử. Ông đã tham gia diễn xuất từ thập niên 50 và luôn bận rộn với các dự án giải trí hàng chục năm. Dù vậy, ông nổi tiếng nhất với vai diễn thuyền trưởng James T. Kirk của tàu Enterprise trong loạt phim đình đám Star Trek, phát sóng từ những năm 1960. Ở vai trò diễn viên, Shatner nổi tiếng với những chuyến bay xuyên ngân hà trên màn ảnh nhỏ. Mỗi lần mở đầu giới thiệu tập phim, giọng của nam tài tử lại vang lên với lời thoại quen thuộc. Không gian là mặt trận cuối cùng để chúng ta khám phá những thế giới kỳ lạ mới, để tìm kiếm sự sống và các nền văn minh mới, để đi tới những nơi mà trước nay chưa có ai đặt chân đến. Hôm 13 tháng 10, tỷ phú Jeff Bezos, nhà sáng lập Blue Origin, cũng có mặt ở Texas để chào đón các thành viên phi hành đoàn khi họ trở lại, với những tràng pháo tay và champagne ăn mừng. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên chính trường thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!